Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, nữ thần tự nhiên và quang minh nữ thần đã hiện thân giúp Long Hạo Thần đánh bại thái tử A Bảo của ma tộc. Vào khoảnh khắc A Bảo bị Hạo Thần nhân danh hai vị thần thẩm phán và phán quyết khiến bản thân có thể bị hủy đi chân thân, Tinh Ma Thần đã phải nhờ đến sự trợ giúp của Ma Thần Hoàng. Có thể thấy, diễn biến phim hiện tại đã thay đổi khá nhiều so với nguyên tác. Vậy, nội dung tập tiếp theo có gì? Ngay bây giờ, hãy cùng mình bóc tách trailer và tìm hiểu nha! Đầu tiên, có một chuyện chắc chắn xảy ra, đó là việc Ma Thần Hoàng xé rách bức màn phòng hộ và quy tắc của Mộng Nguyễn Thiên Đường để xông vào cứu A Bảo. Khoảnh khắc y xuất hiện, toàn bộ không gian đều biến thành màu đen, hơi thở mà Phong Tú kích phát ra khiến toàn bộ đám người Thải Nhi đều cảm nhận được uy áp chí mạng. Ai nấy đều khó có thể đứng vững, bên cạnh đó là cảm giác hít thở không thông. Thấy vậy, Long Hạo Thần mượn lực của hai vị thần sau lưng, mũi kiếm sắc nhọn chỉ về mặt Ma Thần Hoàng, sau đó gầm lên một tiếng: "Ngươi đừng hy vọng có thể cướp được thần cách trừ khi bước qua khỏi xác của ta." Nghe vậy, Phong Tú chợt cười khẩy đáp: "Hôm nay, bất kể là thần cách hay là mạng của ngươi, bổn hoàng đều muốn." Lời vừa dứt, Ma Thần Hoàng nổi giận gầm lên, nắm đấm tay phải từ hư không đánh ra, hư ảnh nghịch thiên ma long khổng lồ xuất hiện, ở sau lưng y cũng lao về trước, đón lấy một kiếm của Long Hạo Thần. Trong chớp mắt, con rồng đen cùng ánh vàng trên kiếm của Long Hạo Thần va chạm, một tiếng nổ ầm ầm bạo phát. Khi kinh khí tan đi, Long Hạo Thần thở dốc, dùng ánh mắt kinh hãi nhìn vị chúa tể đứng đầu ma tộc. Còn ở phía đối diện, sau một kích va chạm, Phong Tú lại càng cao hứng. Y chợt phát sinh ý định muốn thuần phục đứa cháu ngoại này và dạy dỗ hắn. Trong tương lai, thiếu niên này nhất định có thể thay bản thân ông kế thừa vị trí Ma Thần Hoàng. Lúc này, Long Hạo Thần đã bình tĩnh trở lại, sau vài giây xúc tích, tinh lực trong cơ thể vào thanh kiếm, đòn công kích thứ hai cũng được hắn phóng ra. Nhìn mũi kiếm sắc nhọn đang lao tới trước mắt, ánh mắt Phong Tú khẽ lóe lên, tay phải lần nữa phát động, ma hoàng lĩnh vực hoàn toàn bộc phát ra. Một cách này không chỉ đón đỡ công kích của Long Hạo Thần mà còn tác động lên đồng bạn của hắn. Đám người Tư Mạn Tiên và Hàn Vũ phía dưới cũng bị ảnh hưởng mà quỳ rạp xuống đất. Chênh lệch tu vi hiện rõ vào lúc này, kiếm trong tay Long Hạo Thần rõ ràng hơi run, Ma Thần Hoàng thì vẫn bình tĩnh như cũ. Hơn nữa, y không hề sử dụng bất cứ trang bị vũ khí gì. Phong Tú không nói gì với Long Hạo Thần nữa, y đã quyết định phải trước tiên đánh bại Long Hạo Thần rồi mới nghĩ cách khiến hắn thần phục. Mắt thấy trong con ngươi của Long Hạo Thần tràn ngập vẻ không cam tâm, hắn vẫn không khuất phục quỳ xuống mà dùng thanh kiếm chống đỡ. Phong Tú gật đầu lên tiếng: "Tốt lắm, vậy hãy để chậm đánh tan niềm tin của ngươi, sau đó khiến ngươi quỳ trước mặt ta sám hối." Sau một lời này, áp lực đè nén mà Ma Thần Hoàng vừa kích phát ra lại càng tăng thêm vài phần. Người Long Hạo Thần cũng vì thế mà rung lên. Tuy nhiên, nhờ có sự giúp đỡ của nữ thần tự nhiên mà hắn lần nữa đã có thể đứng vững trở lại. Quang nguyên tố nồng đậm ở trong không khí lưu truyền, khí chất của Long Hạo Thần dường như lúc này càng trở nên trầm ổn. Nếu như có một mình tự nhiên nữ thần thì có lẽ không thể giúp hắn đánh bại được Ma Thần Hoàng. Nhưng hiện tại có cả quang minh nữ thần nên hắn hoàn toàn có tự tin. Hơn nữa, đây dù sao cũng là Mộng Nguyễn Thiên Đường, Phong Tú ít nhiều cũng bị hạn chế bởi nơi đây. Chính vì thế, lần nữa Kiệt Cường xông tới gần Phong Tú. Lần va chạm này khiến sắc mặt Ma Thần Hoàng khẽ biến đổi. Chân thân ma long cùng một kích va chạm với Long Hạo Thần đã bị phá vỡ. Đến nước này, trong lòng Ma Thần Hoàng rốt cuộc đã tính toán xong. Y là chủ nhân ma tộc, có rất nhiều mật pháp, trong đó một cái là năng lực phá giải tinh thần. Y biết muốn để Long Hạo Thần trực tiếp thần phục mình là không khả năng. Nếu vậy thì lùi một bước, làm lại nhân cách và linh hồn mới, để hắn thành người thừa kế của ma tộc. Trước tiên, triệt để đả kích tinh thần, rồi mới xóa đi ký ức và tinh thần của hắn, sau đó lan sang tu vi. Đến khi đó, Ma Thần Hoàng sẽ đem lực lượng huyết mạch của mình lại, rót vào Long Hạo Thần. Khi ấy, lực lượng Dạ Tiểu Lệ sẽ bị bóc tách khỏi người hắn, trở thành thân vị của y. Kết quả cuối cùng là Ma Thần Hoàng chân chính trở thành thần, còn Long Hạo Thần thì bị y giao cho linh hồn mới, kế thừa vị trí chủ nhân ma tộc, thay y thống trị ma tộc. Không thể nghi ngờ, quá trình này cực kỳ phức tạp và khó khăn, nhưng Ma Thần Hoàng rất có lòng tin vào chính mình. Chẳng những bởi vì y có đủ năng lực, càng vì y có nhiều thời gian, Long Hạo Thần có thiên phú tốt như vậy, ngay cả tự nhiên nữ thần và quang minh nữ thần đều muốn che chở cho hắn. Xem ra, nuôi dưỡng người thừa kế có thiên tư như này còn tốt hơn là mòn mỏi chờ A Bảo hồi phục. Hơn nữa, tính tình của A Bảo không thật sự thích hợp nhận địa vị Ma Thần Hoàng. Nghĩ vậy, Phong Tú cũng đem theo A Bảo cùng Nguyệt Dạ và Lãnh Kiêu rời khỏi. Đến đây thì cũng hết tập 98 Thần Ấn Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.